Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh tét siêu mini nè. Bánh tét nhân chuối và bánh tét nhân đậu xanh thịt heo. Bánh nhanh cấp tốc, đơn giản mà ăn ngon như kiểu truyền thống. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Ở đây là mình có chuẩn bị chuối xiêm chín nè, chuối lá đen, chín càng mùi là nó càng ngon ha. Có nãy chuối thì các bạn sẽ lột phần vỏ chuối ra. Chuối này nếu mà làm bánh mà nó không được chín mùi là bánh của mình nó chát, và khi mà nấu xong nó sẽ không có lên màu đẹp đâu. Mình lột ra rồi, bây giờ mình cho đường vô. Ở đây là mình dùng khoảng 8 trái chuối thôi. Thêm vào đây chút xíu muối nữa nè. Và để chuối có màu đẹp thì các bạn dằn vào một muỗng canh rượu trắng. Mình trộn đều lên rồi cái để yên qua một bên. Nếu mà có thời gian thì các bạn làm cái bước này mình để vào tủ lạnh qua một đêm thì chuối của mình nó lên màu và nó ra mật ngọt. Mình có tiếp là thịt ba rọi, ở đây mình đã cắt ra sợi sợi tại vì cái bánh nhỏ nhỏ nên là cắt sợi cho nó hơi dài dài nhỏ nhỏ thôi. Rồi mình thêm vào trong đây là hành tím băm, có một muỗng canh đường, thêm muỗng cà phê hạt nêm cùng với một ít tiêu xay. Gia vị thì mình ướp đơn giản vậy thôi ha, các bạn cứ trộn đều lên cho cái phần thịt này nó thấm. Cái phần da heo là mình đã lạng bỏ rồi, chỉ lấy cái phần thịt và mỡ thôi còn da heo các bạn làm cái bước này nếu mà có da heo không ngon ha. Trộn đều rồi để qua một bên đi cho nó thấm, chút nữa mình quay trở lại mình hãy làm. 1 kg nếp sáp. Cái phần nếp này các bạn phải vo rửa cho sạch trước, rồi cái mình để yên ở trong nước mình ngâm tiếng đồng hồ ha, cho hạt nếp nó nở ra. Sau đó thì xả sạch rồi cái để cho nó ráo, chút nữa mình xào. Ở đây là 500 ml nước cốt dừa để xào nếp nè, 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh đường. Còn này là đậu trắng. Đậu trắng này mình ngâm với muối nở rồi cái nấu cho nó chín. 200 g đậu xanh khô cũng ngâm nở mềm rồi cái thêm vào 700 ml nước nấu. Và mình có thêm 2 cái củ hành tím chút mình băm. Bây giờ cho dầu vào trong chảo ha. Tiếp theo là cho phần hành tím băm vô. Các bạn xào cho hành tím của mình nó dậy mùi lên. Khi mà hành nó thơm thì cho tiếp cái phần đậu xanh vô để xào. Xào với hành tím thì nhân của mình nó thơm ngon lắm. Đậu xanh mình nấu nó cũng khô ráo nè. Đảo chút xíu ha. Đậu xanh là thường làm nhân bánh là mình phải nấu cho nó khô thì xào nó mới nhanh. Xào chút xíu bắt đầu nó nóng lên rồi, các bạn sẽ nêm gia vị. Mình thêm vào đây muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê muối. Rồi trộn đều lên. Trộn đều cho phần nhân nó thấm gia vị cái là tắt bếp được rồi ha. Cho hết cái phần thịt mình đã ướp vào trong cái chảo luôn. Các bạn cũng đảo với lửa lớn cho phần thịt của mình nó săn lên nha. Thịt nó săn thì nó mới thơm ngon. Rồi tắt bếp được rồi. Cho hết 500 ml nước cốt dừa vào trong chảo. Thêm muối vô luôn. Còn phần đường để lại. Các bạn đảo cho nước cốt của mình nó nóng lên. Tiếp theo là cho phần nếp vô để xào. Nếp này là mình xào 2 loại cùng luôn, vừa đậu và vừa chuối luôn ha. Nên là xào nước cốt dừa. Còn nếu mà các bạn làm mà nhân mặn không thì không có cần phải có nước cốt dừa đâu. Mình chỉ cần thay bằng nước. Rồi cái thêm muỗng canh dầu ăn nữa là được rồi. Sao cho nó ráo khô thì bây giờ mình cho tiếp 2 muỗng canh đường vô. Trộn đều lên nữa là được rồi. Đường mình cho vô sau là để hạt nếp nó không có bị sượng Rồi tắt bếp nhắc nó xuống. Trộn đậu trắng vô luôn. Đậu trắng hoặc là đậu đen hoặc là đậu đỏ cũng được. Các bạn luộc cho nó chín thì mình trộn vô là nó ngon Rồi để qua một bên. Mình chuẩn bị tiếp ở đây là lá chuối ha. Lá chuối này phơi nắng cho nó héo lại, nó không có bị giòn lá. Một cái bánh thì mình sẽ xé cái bề ngang của cái lá là khoảng 22 đến 25 cm là nó vừa.
Mình sẽ cho cái phần nếp vào cái lá nha. Cái bánh mini thì làm gọn gọn thôi, nó nhỏ nhỏ, một lần ăn là một cái bánh vậy đó, không có cần phải cắt ra. Nên là gói vừa vừa, một miếng lá chuối là đủ. Cho nếp vô là dàn cho nó mỏng ra. Lấy cái trái chuối nè, các bạn nhớ múc thêm cái phần nước mình cho vô luôn để cho nó ngon nha. Tại vì ở trong nếp này là nếp lạc, mình nêm có chút xíu đường nè. Túm đều lại. Nhớ là cái bước này mình phải siết cái tay vô nè, cho cái miếng lá mình vừa siết mà mình vừa siết chặt á, nó mới dẻ. Rồi cái túm hai cái đầu nó lại, cái bắt đầu mình úp nó vô thôi. Làm cái kiểu này không có cần dây buộc, chỉ cần túm nó cho nó sát sát vô. Và nhớ là phải siết cái tay. Hai đầu cũng giống vậy luôn, mình cũng siết cho cái góc nó sát sát như nè, đè nó vô. Không có cần buộc dây, cho nên là các bạn phải cần mình siết cái miếng lá vô một chút để cho cái bánh của mình nó dẻ hơn nha. Rồi tiếp theo là mình sẽ gói cái bánh đậu xanh. Hồi nãy cái phần nếp là mình chia ra làm hai đó, một phần là trộn với đậu trắng, còn một phần là để nếp trắng luôn, không có cần trộn. Cho cái đậu xanh vô, các bạn dàn nó mỏng ra. Rồi cái gấp cái miếng thịt cho vào giữa, không có cần phải vo viên nhân gì hết ha. Làm giống vậy đi, cái phủ thêm chút xíu đậu xanh lên trên cái mặt thịt nữa là được rồi. Đây là cái cách cấp tốc, nhanh gọn tiện nhất luôn. Cũng úp cái đầu lá lại rồi cái mình cuộn cuộn thì siết cái tay vô ha. Rồi làm xong hết thì bắt đầu là mình bắt cái nồi nước là được rồi ha. Đây là bánh nhân đậu xanh nè, hai loại bánh mình đã làm xong hết rồi. Vào trong cái nồi mình chắc nhớ chừa cái lỗ hơi nước đó, nó bốc lên chứ đừng có siết cho nó đặc quá là nó lâu chín lắm. Nước sôi thì mình hấp ở mức lửa trung bình 1 tiếng đồng hồ nha, bánh nó sẽ chín ngon à. Đủ 1 tiếng là mình tắt bếp luôn. Các bạn cứ đậy nắp cái mình để yên ở trong nồi thêm khoảng 1 tiếng 2 tiếng nữa để cho cái nồi này nó còn nóng đó. Cái hơi nóng sẽ làm cho bánh của mình nó nở nhiều hơn nữa. Bánh đã làm xong, sẵn sàng để thưởng thức rồi đó. Mình để trong nồi được 2 tiếng nữa, bây giờ nó cũng nguội rồi. Đây những cái bánh tét mini đậu và chuối, gọn gàng, đơn giản mà lại nhanh gọn nữa. Rất là nhanh luôn ha. Có nước cốt dừa ở trong nếp nên là bánh của mình nó tróc lóc à. Còn đây là cái bánh đậu xanh nè, mình sẽ tháo cho các bạn xem luôn. Một cái bánh đậu xanh và một cái bánh chuối đậu trắng. Bánh mà tháo ra nó tróc lá là thấy ngon rồi, chứ còn tháo ra mà nó bị dính á, là nó không ngon. Chuối cũng đỏ, đẹp và ngon. Chuối mùi á, là nó sẽ có màu. Còn các bạn thích mà nó tươm mật luôn á, giống như kiểu truyền thống là phải hấp 2 tiếng đồng hồ nó mới tươm mật và nó lên màu thiệt đẹp ha. Còn hấp có 1 tiếng thì nó chỉ lên màu thôi, chứ nó chưa có tươm mật cái trái chuối đâu. Cái bánh đậu xanh thịt nè, nếp cực kỳ dẻo luôn, nhưng là mình thấy cũng vừa ăn. Có thêm cái miếng thịt ở bên trong nữa, ngon dữ dằn luôn. Làm đơn giản chỉ 1 tiếng đồng hồ mà các bạn đã có được món bánh truyền thống thơm ngon, không có cần buộc dây, không cầu kỳ gì hết á. Ăn lại cực kỳ dẻo nữa. Bánh này thì các bạn cứ để yên ở trong lá, mình để bên ngoài mình ăn được 2 đến 3 ngày ha. Nếu mà thích lâu hơn cứ để tủ đông, khi nào ăn hấp lại ăn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc phần mô tả video để mua thêm các sản phẩm ủng hộ kênh mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.